Việt Nguyễn mến chào cô chú, anh chị em và các bạn. Cây ớt nhỏ xíu thôi mà bông dày đặc hết. Hôm nay thì có trái chín, rồi có trái sống, rồi non già và tùm lum tà la hết. Mấy cây ớt này Việt Nguyễn không có để cho nó cao, nó chỉ lùn thôi mà bông trái quá chừng luôn. Nhìn thấy cũng mắc cười ghê luôn á. Cây ớt thì nhỏ xíu mà trái á nó cứ nhoi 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 lên trời. Tại nó ớt chỉ thiên mà, nó cứ vươn lên không thôi. Hôm nay mình sẽ trồng mấy cây ớt ở trong cái bình nước suối 5 lít, cắt đôi ra đó. Cái quai này nè, anh chị mình cũng cắt bỏ luôn. Mình trồng trong cái bình nước suối 5 lít này khỏi cần phải tưới, lâu lâu mình tưới một lần. Tiếp theo là lấy cái mỏ hàng á, mình đục vài ba cái lỗ. Mình đục cái lỗ về cho nó thoát hơi, khi sau cái bộ rễ nó phát triển nhanh lắm. Nhớ là phải đục lỗ nha, không đục á thì cái nó bị kín mít lại á, nó khó phát triển. Nó phát triển được nhưng mà chậm hơn. Ở bên dưới này cũng vậy nữa, mình đục vài ba cái lỗ vậy nè. Nếu như nước mà anh chị mình tưới vô nhiều quá đó thì nó lại chảy ra bên ngoài. Mình đục lỗ ra như vậy á thì ở bên dưới nó thông thoáng, nó không có bị hầm lại. Đất trồng thì mình sử dụng mấy cái đất cũ ở những cái chậu trước á, rồi thêm xơ dừa tro trấu, anh cho mình trộn đều lên. Tiếp theo nữa là Việt Nguyễn cho vô một ít cái phân cá dạng viên, khoảng chừng nắm tay thôi. Nếu như mình có phân trùng quế thì mình cho vô, còn không có thì anh cho mình sử dụng cái phân cá dạng viên cũng được. Trộn đều lên. Xơ dừa tro trấu nó làm cho đất được tơi xốp. Cái bình nước suối mình úp ngược lại, ở bên dưới mình cho vô một ít rơm. Không có rơm á thì anh cho mình cho một cái khăn giấy ướt cũng được, để đất nó đừng có rớt xuống bên dưới. Sau khi đất đã trộn rồi, bây giờ Việt Nguyễn sẽ cho vô cái bình nước suối luôn. Mình cho vô khoảng chừng 2 phần bình thôi nha, đừng cho đầy quá. Lý do là khi sau mình còn bón phân rồi đó. Bây giờ Việt Nguyễn sẽ trồng mấy cái ớt chỉ thiên. Mấy cái ớt chỉ thiên này mình từ hạt á, rồi cái mới tách ra nó từng cái ly nhỏ như nè. Mình tách ra từng cái ly nhỏ này, mình để khoảng chừng 5-10 ngày á, cái nó phát triển lớn vậy nè. Cây ớt mà mình tách ra rồi mình để nó vào cái bầu đất này á, khi anh chị mình chuyển ra ngoài đất trồng á, nó không có bị yếu cây. Bóp nhẹ cái ly cái lấy ra dễ dàng lắm. Mình có thể trồng trong cái bình nước suối hoặc là trong chậu cũng được nữa. Cho cái ớt vô á, anh chị mình nhớ là ém cho nó chặt xuống một tí. Có một điều lưu ý là khi anh chị mình cho vào trồng á, cái lá cuối cùng nó phải áp sát với cái mặt đất. Bằng cách này là cái bộ rễ nó phát triển mạnh, cây ớt khó ngã đổ đó. Cây ớt thì nó ưa ánh sáng, cho nên là khi mình trồng á, anh chị mình đem ra ngoài ánh nắng trực tiếp luôn. Hoặc là mình mới trồng về thì mình cứ để vào cái bóng râm đi, 2-3 hôm sau á, rồi mình đem nó ra ngoài ánh nắng trực tiếp để cho cây nó thích nghi từ từ cũng được. Còn đây là mấy cây ớt Việt Nguyễn từ cái bầu đất ra, cho nên mình cứ đem ra nắng luôn, không sao hết. Tiếp theo bây giờ mình sẽ chuẩn bị nước để cho vào chậu. Cho vô đây khoảng chừng 4 lít nước thôi, 4 hay 5 lít gì cũng được. Tiếp đến nữa là Việt Nguyễn lấy cái phân cá dạng phiên á, mà mình ngâm nước nè. Giờ anh cho mình cho vô. Cũng cho ít thôi, không cần cho nhiều đâu. Mấy cái ớt sau khi mình chuyển nó ra chậu hôm nay nó được một tuần. Lúc này chồi non nè, phúng lên. Giờ Việt Nguyễn sẽ lấy cái nước phân cá đó, tưới vô. Phân cá dạng phiên, anh chị mình có thể bón trực tiếp, hoặc là mình ngâm rồi mình tưới cũng được. Để nó không có phát triển cái chiều cao á, thì anh chị mình thường xuyên bấm mấy cái ngọn vậy nè. Bấm ngọn bỏ đi. Bấm ngọn bỏ đi thì những cái chồi non mới á, nó sẽ phúng lên. Rồi nó cứ thấp thấp thôi chứ không có cao. Cái đợt này mình bấm ngọn xong rồi mình chờ khoảng chừng 10 mấy 20 ngày sau á, cái anh cho mình bấm ngọn thêm một lần nữa, là cái ớt nó thấp thôi, nó không có tăng cái chiều cao. Tức là bấm ngọn khoảng chừng 2 lần á. Mấy cái ớt ở đây nó chỉ lùn tè thôi chứ nó không có cao.
Tại vì nó cao lên á là Việt Nguyễn bấm ngọn hết. Để nó phình cái bề ngang thôi chứ nó không có tăng cái chiều cao. Cho nó lùng lùng vậy nè, nó mới đẹp. Hôm nay nó có bông rồi trái nè, quá chừng luôn. Thích nhất là cái bông ớt nè, nó trắng hết lên trên cái ớt luôn. Giai đoạn này thì mình cũng cần phải bón phân. Tiếp theo là Việt Nguyễn cũng sử dụng cái phân cá dạng viên á. Cho vô cái phần nước này á, khoảng chừng một cái muỗng ăn cơm. Anh chị mình cho vô mình ngâm. Hôm bữa trước thì Việt Nguyễn ngâm sẵn đó, rồi mình chỉ cho vào nước thôi. Làm vậy nó nhanh hơn. Cái phân cá này mình ngâm khoảng 1 tiếng á, thì nó mới tan hết nha. Nên chờ nó cũng hơi lâu. Cứ khoảng chừng 10 bữa nửa tháng á, thì anh cho mình tưới nó vô một lần. Nếu như cái phần đất ở trên chậu mà nó xẹp bớt á, thì anh cho mình lấy phân trùng quế nè, rồi xơ dừa tro trấu mình trộn lại, mình cho nó vô thêm. Cái phần nước ở bên dưới cái chậu này á, toàn là phân đồ không nha. Nếu như mình có rửa cái chậu thì nhớ giữ lại cái phần nước luôn. Mấy cái chậu bên dưới Việt Nguyễn lấy ra rửa sạch hết, rồi cái phần nước mình cũng giữ lại. Giữ lại rồi mình sẽ tưới ngược nó trở lên. Hồi nãy mình cho nó vô thau nè, giờ tưới nó tiếp tục. Bằng cách này là phân rồi nó còn lại á, anh chị mình cứ sử dụng luôn, nó không thất thoát gì hết. Từ cái lúc trồng cho đến khi có trái như vậy á, Nguyễn thấy nó hơn 3 tháng. Hôm nay trái chi chít hết, nhìn thấy mê không? Ớt chỉ thiên, cho nên nó cứ nhoi nhoi lên trời luôn. Ở trong nhà mà anh chị mình trồng khoảng chừng 1-2 cây thôi là trái nó chi chít như vậy á, tha hồ hái ăn mà không phải tốn tiền đi ra chợ mua. Hôm nay cũng có trái chín rồi. Trái nó cũng không có được to nha. Không hiểu sao trái nó nhỏ nó không có to. Chắc là do mình cắt nó lùng lại á, cho nên trái nó nhỏ xíu à, nó không có được to giống như ở ngoài chợ. Lúc này á, thì cũng gần thu hoạch rồi cho nên là Việt Nguyễn không có bón phân. Mình chỉ lấy cái phân mà ở bên dưới cái đáy chậu nè, nó có nước như vậy á. Anh cho mình rửa cái phần chậu đi, rồi mình lấy mình tưới vô. Bây giờ nếu như mình cho phân vô nữa đó, thì đến khi anh cho mình thu hoạch ớt á, ăn nó không có được an toàn cho sức khỏe, cho nên mình dừng lại. Đến khi mình thu hoạch hết rồi á, thì lúc đó anh cho mình lại bón phân vô tiếp. Còn bây giờ tạm thời thì cứ sử dụng cái phần nước ở bên dưới á, mình chế ngược nó lên. Nó còn như phân thì nó hấp thụ bấy nhiêu thôi, khỏi cần phải cho phân mới vô nữa. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ cách trồng ớt chỉ thiên trong chậu cho nhiều trái đến đây cũng tạm kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.